người dân Ukraine tìm ra nguồn năng lượng mới để vượt qua tình trạng mất điện khi mùa đông đến. Đứng trên nóc tòa nhà chung cư 16 tầng tại thủ đô Kyiv của Ukraine, Valery Pindyk chỉ vào một số dãy tấm pin mặt trời. Pindyk hy vọng rằng việc lắp đặt, một trong những lần đầu tiên người dân Kyiv lắp đặt, sẽ giúp khoảng 1.000 gia đình sống trong tòa nhà vượt qua mùa đông có thể là khó khăn nhất của Ukraine kể từ khi Nga xâm lược. Ý tưởng này nảy sinh khi chúng tôi bị cắt điện vào mùa hè. Chúng tôi, Ban quản lý Hiệp hội Nhà ở, nhận ra rằng nếu chúng tôi bị mất điện vào mùa hè, thì mùa đông sẽ không ngắn hơn mà còn dài hơn. Pindyk, 49 tuổi, người đứng đầu hiệp hội cho biết, 2 mùa đông trước của cuộc chiến đã đầy thách thức, nhưng giờ đây Nga đã tăng cường các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine, với ít nhất 11 cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái lớn kể từ tháng 3. Khoảng một nửa công suất phát điện của Ukraine đã bị phá hủy và mạng lưới phân phối cũng bị hư hại. Ở Kyiv, tình trạng mất điện kéo dài 8 giờ mỗi ngày là chuyện thường xuyên và mọi người lên kế hoạch cho ngày của mình xung quanh thời điểm có điện, bao gồm cả việc chờ thang máy hoạt động trong quán cà phê nếu họ sống gần đỉnh các tòa nhà cao tầng. Một số cư dân và doanh nghiệp đã nhanh chóng lắp đặt công suất phát điện mới để cố gắng tiếp cận năng lượng độc lập với hệ thống năng lượng trung tâm. Nhìn chung, ở Ukraine có xu hướng ổn định hướng tới sự độc lập về năng lượng, bắt đầu từ các khách hàng, người tiêu dùng, nhỏ và kết thúc bằng doanh nghiệp. Serhiy Kovalenko, tổng giám đốc điều hành của Yasono, một nhà cung cấp năng lượng hàng đầu, cho biết, các nhà phân tích cho biết các chiến lược bao gồm nhập khẩu nhiều điện hơn từ các nước láng giềng phía Tây của Ukraine, mua máy phát điện và các nguồn năng lượng thay thế bao gồm tấm pin mặt trời, pin và máy phát điện tua bin khí nhỏ. Yasono, nơi cung cấp điện và khí đốt cho hơn 3,5 triệu người tiêu dùng và tối đa 100.000 doanh nghiệp, cung cấp các tùy chọn bao gồm tấm pin mặt trời và tích trữ pin và bộ biến tần. Nhu cầu rất cao, Kovalenko nói với Reuters. Mùa thu năm nay, chúng tôi đã lắp đặt tới 8 MW, năm sau chúng tôi sẽ lắp đặt tới 30-35 MW. Công ty cho biết 8 MW đủ để cung cấp cho khoảng 10 doanh nghiệp trong trường hợp này. Nga đã làm hư hại hoặc phá hủy tất cả các nhà máy nhiệt điện và thủy điện của Ukraine. Về mặt tiền tệ, tổng thiệt hại đối với ngành năng lượng của Ukraine vượt quá 56 tỷ đô la, bao gồm 16 tỷ đô la thiệt hại vật chất trực tiếp và hơn 40 tỷ đô la thiệt hại tài chính gián tiếp. Theo ước tính của trường kinh tế Kyiv, quốc gia này ngày càng phải phụ thuộc vào sản xuất điện hạt nhân. Điều này khiến việc cân bằng lượng điện trên lưới điện trở nên khó khăn, đặc biệt là vào giờ cao điểm sáng và tối khi mức tiêu thụ bán lẻ tăng vọt. Ukraine đã cố gắng bảo vệ hệ thống năng lượng của mình bằng cách xây dựng các công trình bảo vệ, thành lập các nhóm săn máy bay không người lái di động và hợp tác với các đối tác để đưa thêm nhiều hệ thống phòng không vào. Nhưng nước này vẫn thiếu đủ nguồn lực để bảo vệ các cơ sở trên khắp cả nước. Sau mỗi cuộc tấn công của Nga, chính phủ, các công ty năng lượng, kỹ sư và các đối tác của Ukraine phải vật lộn để phục hồi và xây dựng lại những gì họ có thể. Thời tiết mùa đông có thể làm mọi thứ trở nên phức tạp hơn. Nếu chúng ta có một mùa đông lạnh, mức tiêu thụ sẽ cao hơn nhiều so với mùa đông năm ngoái. Mùa đông năm ngoái, mức tiêu thụ tối đa là 18 GW, vì vậy năm nay chúng tôi nghĩ rằng nếu trời lạnh, thì sẽ là 19 GW. Olena Lapenko, tổng giám đốc an ninh năng lượng tại một nhóm nghiên cứu có trụ sở tại Kyiv, nhóm GII cho biết, khi đèn tắt, giải pháp khắc phục ngay lập tức đối với nhiều người là bật máy phát điện. Chúng tôi cần nguồn điện này để nướng bánh mì, làm bánh sừng bò, bánh ngọt. Chúng tôi đã thực hiện nhiều bước để sẵn sàng. Chúng tôi đã mua những máy phát điện mạnh mẽ. Stanislav Yavertily, đồng sở hữu các cửa hàng bánh kẹo Honey và bánh ngọt Yavertily tại Kyiv cho biết, khi nhóm của ông tiếp nhiên liệu cho một máy phát điện công nghiệp tại địa điểm sản xuất của họ, Yavertily cho biết điện đã làm tăng chi phí. 1 kWh đắt hơn 5 đến 6 lần so với mức thông thường. Các nhà phân tích cho biết máy phát điện hoạt động tốt hơn đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ và chỉ cung cấp giải pháp tạm thời. Để tìm cách giúp đỡ các doanh nghiệp lớn hơn, chính phủ đã nhất trí với các nước láng giềng Trung Âu của Ukraine tăng lượng nhập khẩu lên 2,1 GW tại bất kỳ thời điểm nào kể từ ngày 1 tháng 12. Nhưng nhập khẩu cũng rất tốn kém, Lapenko cho biết, thúc đẩy năng lượng sạch. Hàng chục chương trình tài chính do các đồng minh phương Tây của Kyiv hỗ trợ đã được triển khai để chuyển đổi cơ cấu năng lượng của Ukraine sang mô hình sạch hơn và bền vững hơn. Những thay đổi về luật pháp cũng được đưa ra để đơn giản hóa việc mua và nhập khẩu thiết bị. Các tấm pin mặt trời đã bắt đầu xuất hiện trên mái nhà riêng, tòa nhà dân cư, trường học, bệnh viện và các tòa nhà công cộng khác. Pindyk cho biết chi phí lắp đặt tại tòa nhà của ông là khoảng 950.000 hryvnia, 23.000 đô la, và chính phủ cùng chính quyền thành phố Kyiv đã bù đắp khoảng 2/3 số tiền đó.
ông và cư dân của mình có kế hoạch lắp đặt thêm nhiều tấm pin hơn trên các tòa nhà khác vào năm tới. Dữ liệu chính thức cho thấy khoảng 1,5 GW điện mặt trời mới đã được lắp đặt, nhưng xét đến nhu cầu của Ukraine và quy mô thiệt hại do chiến tranh đối với cơ sở hạ tầng năng lượng, những thay đổi như vậy chỉ là khởi đầu. Vấn đề này không chỉ là thách thức cho mùa đông năm nay. Điện than đã lỗi thời và chúng ta cần phải thay đổi điều gì đó, Lapenko của tập đoàn GIXI cho biết. Đây là triển vọng trong 3, 4 hoặc 5 năm để thay thế những gì đã bị phá hủy và dần dần thay thế thế hệ lỗi thời đó.